Vợ chồng vua hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn ủng hộ 30 tỷ cho chống dịch Covid-19 và chống hạn ở miền Tây. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn, Chủ tịch Tập đoàn Liên Thái Bình Dương EPP, cha của bệnh nhân Tiên Nguyễn đang điều trị Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng ngày 20 tháng 3 đã ủng hộ 25 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch Covid-19 trên cả nước, cùng với 5 tỷ để ủng hộ cho các tỉnh miền Tây chống hạn. Sáng ngày 20 tháng 3 tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Tập đoàn Liên Thái Bình Dương, doanh nhân Jonathan Hạnh Nguyễn đã trực tiếp ủng hộ 25 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch Covid-19 ở Việt Nam, và số tiền ủng hộ này sẽ được gia đình doanh nhân chuyển thành vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác phòng khám chữa bệnh Covid-19. Ngoài số tiền là 25 tỷ đồng chống dịch thì ông Hạnh Nguyễn cũng đã ủng hộ riêng 5 tỷ đồng cho khu vực Tây Nam Bộ chống hạn mặn đang nghiêm trọng đang xảy ra ở đây. Và trao đổi thêm về các khoản hỗ trợ đóng góp cho công tác phòng chống dịch Covid-19 trên cả nước vào chiều ngày 19 tháng 3, thì ông Hạnh Nguyễn khẳng định số tiền ông ủng hộ không đáng là bao nhiêu trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến rất phức tạp và sự cố gắng của các đội ngũ y bác sĩ, chiến sĩ trong cả nước hiện nay. Và trước đó thì ông và vợ là bà Lê Hồng Thủy Tiên đã chi hơn 6 tỷ đồng mua máy áp lực tâm dùng cho công tác điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19 để hỗ trợ công tác điều trị. Và quyết định được ông bà đưa ra ngay sau khi con gái Tiên Nguyễn có kết quả xét nghiệm âm tính lần thứ nhất sau một thời gian điều trị Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh. Tiên Nguyễn tham dự tuần lễ thời trang Milan, Italia từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 2. Và trong thời gian lưu trú tại châu Âu thì cô này đã gặp rất nhiều người, và trong đó có bệnh nhân số 17 Nguyễn Hồng Nhung. Sau đó thì Tiên Nguyễn hay tin Nguyễn Hồng Nhung nhiễm Covid-19, và trong khi tại Anh thì cô đã bắt đầu xuất hiện một số triệu chứng. Cô này đã đến bệnh viện để khám và được cho thuốc về uống tại nhà, nhưng các triệu chứng như là sốt, ho vẫn không thuyên giảm. Và không an tâm trước tình hình sức khỏe của cô con gái Diệu, gia đình doanh nhân Hạnh Nguyễn đã thuê hẳn một chuyên cơ riêng đưa Tiên Nguyễn từ nước Anh về Việt Nam để điều trị. Và sau khi đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất thì cô này đã được đưa đi cách ly và nhận kết quả dương tính với Covid-19 ngay sau đó. Và ước tính sơ bộ để thuê chuyên cơ riêng đưa Tiên Nguyễn về Việt Nam thì vợ chồng ông vua hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn đã phải chi ít nhất là khoảng 10 tỷ đồng cho tiền thuê máy bay, phí điều hành và quản lý sân bay. Đại diện của gia đình Tiên Nguyễn cũng cho biết quyết định đưa cô về Việt Nam bằng chuyên cơ riêng vì lúc đó Tiên Nguyễn đã có triệu chứng nhiễm bệnh. Nếu di chuyển bằng máy bay thương mại sẽ không an toàn cho những hành khách và cả phi hành đoàn cùng chuyến bay. Ngoài ra thì vợ chồng doanh nhân Hạnh Nguyễn cũng cho biết quyết định đưa Tiên Nguyễn về nước điều trị vì ông bà rất tin tưởng vào hệ thống y tế cùng với đội ngũ y bác sĩ và công tác phòng chống dịch chặt chẽ tại Việt Nam hiện nay. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn đưa con gái về Việt nước là trao trọn niềm tin vào đội ngũ y bác sĩ ở Việt Nam. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn, Chủ tịch Tập đoàn Liên Thái Bình Dương chia sẻ về dịch bệnh Covid-19 và quyết định đưa con gái về Việt Nam để chữa trị. Ông Hạnh Nguyễn đã chia sẻ như trên tại lễ phát động nhân dân thành phố tham gia ủng hộ công tác phòng chống dịch Covid-19 và hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn. Chương trình do Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào ngày 20 tháng 3. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn cho biết con gái ông hiện đang điều trị ở Bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh và đã gửi lời cảm ơn chân thành đến đội ngũ y bác sĩ thành phố nói chung và Bệnh viện nhiệt đới nói riêng. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn cũng cảm kích trước sự quan tâm, động viên, chia sẻ của các cấp lãnh đạo thành phố. Và theo ông Jonathan Hạnh Nguyễn, ngay khi xảy ra dịch Covid-19, gia đình đã lên phương án đưa hai con về Việt Nam vì rất tin tưởng vào y tế, đội ngũ bác sĩ Việt Nam và vì tình cha con. Quá trình đưa cô con gái về Việt Nam thực hiện bởi các biện pháp cách ly rất nghiêm ngặt, đảm bảo an toàn cho mọi người xung quanh, và đó cũng là mục tiêu và mong muốn của gia đình đề ra trước khi đưa con về nước. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn tâm sự rằng khi đưa con gái về nước là tôi đã trao trọn niềm tin, tính mạng con tôi cho đội ngũ bác sĩ ở Việt Nam. Đó là một quyết định quá đúng đắn và giờ đây thì con gái tôi đang hồi phục, ông này chia sẻ. Và ông Jonathan Hạnh Nguyễn còn nói thêm 35 năm trước khi ông về Việt Nam
và được lãnh đạo nhà nước giao cho nhiệm vụ mở đường bay. Thời điểm đó thì hai con ông bị sốt xuất huyết, và với sự giúp đỡ tận tình của y bác sĩ nên cho dù trong tình trạng rất thiếu thốn đủ mọi điều thì các con ông đã vượt qua được dịch bệnh. 35 năm trước chúng ta đã vượt qua khó khăn thì không thể nào bây giờ chúng ta không vượt qua được dịch Covid-19. Chúng ta phải tự hào bảo vệ chúng ta trước. Chúng ta phải tự cách ly chúng ta trước. Ông Hạnh Nguyễn chia sẻ về việc phòng chống. Và ông Hạnh Nguyễn cũng bày tỏ lòng cảm kích đến các lực lượng bộ đội, công an, dân phòng, nhân viên phục vụ tại sân bay, cửa khẩu, bệnh viện đang ngày đêm chống dịch Covid-19 để bảo vệ tính mạng cho người dân. Còn đối với cộng đồng doanh nghiệp, với tư cách là một doanh nghiệp, doanh nhân, thì ông Hạnh Nguyễn chia sẻ: tôi biết các doanh nghiệp đang rất khó khăn và mỗi ngày phải lo từng bữa cơm cho nhân viên. Nhưng trách nhiệm của chúng ta là phải chung tay, bởi đóng góp vào chiến dịch này chính là bảo vệ cho bản thân và gia đình của chúng ta. Tôi mong rằng tất cả mọi người, tất cả Việt kiều trên thế giới hãy bỏ qua những bất đồng, những xung đột, hãy cùng nhau đóng góp sức mình để chống dịch Covid-19. Ông Hạnh Nguyễn cũng mong chính phủ sẽ có những biện pháp giúp đỡ, hỗ trợ doanh nghiệp trong giai đoạn này. Có lẽ chúng ta sẽ phải lùi một bước nhưng sẽ tiến 10 bước để đảm bảo tăng trưởng GDP như chính phủ mong đợi, ông nhấn mạnh. Và cũng tại buổi phát động lần này thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn cùng với rất nhiều doanh nhân đã đóng góp số tiền hơn 30 tỷ đồng ủng hộ công tác phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ đồng bào bị hạn hán hay ngập mặn. Và theo lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, chương trình đã nhận được hơn 70 tỷ đồng từ sự quyên góp ủng hộ của các ban ngành, đoàn thể, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm. Vợ chồng ông Jonathan Hạnh Nguyễn góp hơn 6 tỷ đồng mua thiết bị y tế chống Covid-19. Đại diện tập đoàn EPP xác nhận rằng vợ chồng ông Jonathan Hạnh Nguyễn và bà Thủy Tiên là cha mẹ của nữ bệnh nhân Tuyên Nguyễn, bệnh nhân số 32, vừa góp 6,237 tỷ đồng để mua 9 máy áp lực tâm phục vụ cho phòng cách ly bệnh nhân Covid-19 cho thành phố Hồ Chí Minh. Trao đổi với nhóm phóng viên thì đại diện truyền thông của tập đoàn Liên Thái Bình Dương EPP của cặp vợ chồng Jonathan Hạnh Nguyễn và Lê Hồng Thủy Tiên xác nhận thông tin trên. Và người đại diện này cho biết lãnh đạo tập đoàn chưa muốn công bố rộng rãi thông tin này vì đang có những dự định làm từ thiện khác bên cạnh các khoản quyên góp trên. Và bên cạnh đó thì gia đình ông Jonathan Hạnh Nguyễn đang chờ đợi con gái Tuyên Nguyễn hồi phục sau khi mắc Covid-19 vì cô quản lý một quỹ từ thiện của tập đoàn này. Và trong tờ ủy nhiệm chi của ngân hàng được công khai trên mạng xã hội, số tiền 6,237 tỷ đồng do tập đoàn quyên góp được sử dụng để cung cấp và lắp đặt thiết bị y tế, và tờ ủy nhiệm có chữ ký của Tổng Giám đốc Lê Hồng Thủy Tiên. Và trước thông tin này thì MC Trấn Thành, một người bạn của gia đình, bày tỏ sự biết ơn. Em hoan nghênh hành động quá tuyệt vời của anh Jonathan Hạnh Nguyễn và chị Thủy Tiên là bố mẹ của em Thảo Tiên. Những người đứng đầu tập đoàn IPP đã hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh 9 máy áp lực âm để đóng góp vào công việc điều trị bệnh nhân Covid Corona. Và thêm nhiều nữa những thiết bị như thế này là nhiều người hơn nữa sẽ được chữa trị. Hơn 6 tỷ đồng chứ chẳng phải là chuyện đùa. Cảm ơn những con người đã đóng góp thầm lặng cho xã hội như anh chị, nhất là những lúc cần thiết như thế này. Và bên cạnh đó thì Trấn Thành cũng chúc mừng cho Tuyên Nguyễn đang hồi phục tốt sau thời gian chiến đấu với Covid-19. Hôm 18 tháng 3 thì Tuyên Nguyễn thông báo rằng cô đang hồi phục rất tốt và có kết quả âm tính lần 1 sau một thời gian dương tính với Covid-19. Cô gửi lời cảm ơn đến gia đình, bạn bè đã động viên và đặc biệt là các y bác sĩ, nhân viên đã chăm sóc và điều trị cho mình trong thời gian mang bệnh. Tuyên Nguyễn sinh năm 1997, tên thật là Nguyễn Thảo Tiên. Cô là con gái của doanh nhân Jonathan Hạnh Nguyễn và diễn viên Lê Hồng Thủy Tiên. Cô cũng là em gái của doanh nhân Louis Nguyễn, chồng của diễn viên Tăng Thanh Hà. Tuyên Nguyễn nổi tiếng trên mạng xã hội Instagram với gần 180.000 người theo dõi. Cô thường xuyên chia sẻ các phong cách thời trang sành điệu, các chuyến đi du lịch sang trọng và tham dự các sự kiện thời trang lớn nhất trên thế giới. Tuyên Nguyễn đã từ Anh về Việt Nam vào ngày 9 tháng 3 bằng chiếc chuyên cơ riêng trị giá 360.000 đô la Mỹ một chuyến, tương đương với khoảng 10 tỷ đồng. Và ngay sau đó thì cô này được xác nhận dương tính với Covid-19.